có một cái loài hoa dại ạ, mà nó mọc khắp nơi, khắp các vùng miền. Ai cũng nhìn thấy rồi nhưng mà ít ai để ý. Đó là hoa xuyến chi. Thực ra nó là một loài cỏ dại thôi, nhưng mà người ta gọi nó là xuyến chi. Và có cái sự tích gì đi liên quan đến xuyến chi thì các bạn tìm trên YouTube hoặc là Google chắc có đấy. Ở đây thì mình chỉ đề cập tới xuyến chi. Nó giống như là một cái loại thuốc, một loại rau mà giúp chữa bệnh một cách rẻ tiền, đơn giản và dễ tìm. Thì chúng ta tìm trên các tài liệu trên mạng, chúng ta cũng biết là xuyến chi thì nó có nhiều tác dụng. Ví dụ như là chữa côn trùng cắn, chống viêm nhiễm, rồi giải độc, đắp vết thương, vết sưng. Mà trong đó thì mình quan tâm nhất là cái khả năng giảm đường huyết trong máu cho cơ thể. Thì địa phương mình thì cái mùa này là mùa mưa, thì nó phát triển rất là mạnh và ra hoa rồi. Bây giờ cũng đã sắp tàn, thế nên là những cái cọng hoa là nhiều và đọt rồi chồi non thì nó ít. Thì hôm nay thì mình sẽ review cái quá trình mà chúng ta hái nó về, chủ yếu là đọt non, để sử dụng giống như là một loại rau, một loại thuốc để giảm đường huyết trong máu. Vì mình có một thời gian ấy, cái này cũng là kinh nghiệm, là nhà mình làm nhà và thường xuyên ăn đồ ngọt, uống đồ ngọt với lại thợ xây, cho nên là cái đường huyết của mình nó bị tăng cao và tăng tới cái ngưỡng là 19 chấm. Và trong khi đó thì bình thường thì nó chỉ ở mức 4-5 chấm thôi. Mình thì dạng cấp tính, nhưng mà nó cũng gây lên một cái tác động rất là mạnh, đó là làm sút ký. Mình sút 7 ký. Và các cái cảm giác như là khát nước, cồn cào và đêm đi tiểu nhiều lần. Những cái biểu hiện rất là đặc trưng của bệnh nhân tiểu đường. Sau đó thì mình đi khám bác sĩ, đo nồng độ. Gặp cả các bạn bò cũng đang ăn xuyến chi các bạn nhé. Ăn rất là tích cực. Vì chắc chắn là cây nó lành, không có độc tính, nên là đừng có nói là ngu như bò. Bò cũng ăn toàn cây tốt, cây thuốc. Và đặc biệt là bò chăn thả tự nhiên này thì thịt nó ngon hơn hẳn bò thường. Nên xuyến chi cũng là một cái loại thực phẩm mùa mưa cho các bạn bò đây này. Quá tốt. Đó, đang ăn này. Đó. Đó. Đó, ăn là xuyến chi nha. Ăn cả hoa luôn. Trời. Rửa rau thôi, rửa cho sạch hết bụi. Loại này thì rất ít khi mình thấy có sâu bám trên lá nha. Khả năng là sâu nó cũng không thích cái mùi ngai ngái của xuyến chi đâu. Ít gặp sâu mà hình như chưa gặp.
Vợ mình đôi khi đi hái xuyến chi để về cắm chân nữa cơ. Thậm chí còn vẽ tranh hoa xuyến chi. Chắc mình sẽ lấy cái hình nền vẽ tranh hoa xuyến chi của vợ làm cái hình đại diện cho clip quá. Bây giờ thì mình chế biến xuyến chi với lại mì tôm. Đây là cái món mà các bạn sử dụng ban đầu dễ dùng nhất. Thì mình cũng nói luôn là cái vị của nó không có đắng và cũng không có ngái lắm. Giống như lần trước mình nói, những bạn nào mà đã ăn được ngải cứu, ăn được lá mơ lông thì đối với xuyến chi này nó rất là dễ, nó chỉ hơi ngai ngái một. Đây là mấy bông xuyến chi mình hái ở ngay cổng ngõ nhà mình, mang về cắm cho vui. Đó, và bức tranh hoa cúc quỳ cùng với xuyến chi. Về làm trà xuyến chi bằng hoa thì mình sẽ làm trong một cái clip sau kỹ hơn. Rồi, còn bây giờ thì nước sôi mình bỏ xuyến chi vô trước. Cái này nó cũng nhanh chín các bạn. Mình bỏ vô, mình lật qua lật lại chút, rồi sau đó thì mình bỏ mì tôm, món cơ bản và dễ nấu nhất trong các cái loại chế biến từ xuyến chi. Có một loại khác đó là lẩu thập cẩm. Thì các cái loại rau bỏ vào lẩu, ví dụ như là lẩu bò hoặc là lẩu thập cẩm, lẩu hải sản thì chúng ta đều có thể dùng xuyến chi bỏ vào. Ăn thay đổi vị cùng với các loại rau khác cũng rất là dễ ăn. Thì bạn nào có ăn lẩu thì chúng ta thử. Thế còn món đầu tiên thì chúng ta cứ chế biến với mì tôm đi, dễ ăn nhất. Còn làm xuyến chi xào bò thì cũng nhiều bạn làm rồi. Thì chúng ta coi gõ xuyến chi xào bò thì chắc có một vài clip các bạn hướng dẫn rồi, nó cũng đơn giản thôi. Xào bò hay xào tỏi thì cũng được, dễ ăn. Mà nó hơi dầu mỡ, thì bạn nào mà không thích dầu mỡ thì chúng ta chế biến theo hình thức là luộc hoặc nấu mì tôm hoặc là ăn cùng với lẩu, đều dễ ăn cả. Để các bạn thay đổi. Thì liều dùng thì người ta khuyến cáo là một ngày không nên dùng quá 500 gram, tức là khoảng nửa ký đấy. Mà thực tế thì mình cũng dùng ít hơn. Rồi mình dùng ít thì mình sử dụng liên tục nhiều ngày, không sợ nó quá tải hoặc là quá liều lượng. Dùng ít thì có thể ngày nào mình dùng được, vừa là nấu ăn vừa là trà uống, trà từ hoa xuyến chi đó. Ngoài ra mình còn dùng kết hợp với các loại cây lá thảo dược khác nữa mà, cho nên là cũng không nên sử dụng tối đa cái lượng mà người ta khuyến cáo, tức là 500 gram thì nó cũng hơi nhiều. Đây mình sử dụng thực tế đây thì nó khoảng 100 gram thôi, còn nếu mà ăn lẩu hoặc là xào thì nó nhiều hơn. Rồi, thành phẩm có rồi. Bây giờ là mì tôm xuyến chi. Bạn nào dễ ăn ấy, thì ngay lần đầu tiên các bạn đã thấy là ăn cũng hay đó, chứ không dở đâu. Mà vị nó lạ hơn các loại rau chúng ta thường dùng. Bạn nào mà hay ăn rau rừng thì cái này nó cũng dễ ăn như các loại rau rừng vậy thôi. Rau tàu bay chẳng hạn. Tàu bay với lại loại lá này thì nó cũng xem nhau, đều dễ ăn, thậm chí là có vị ngon. Một số người thì nói là nó có vị đắng nhưng mà hậu ngọt, tức là không phải đắng mà là ngâm the, nhưng mà cái hậu của nó sau này nó đọng lại trên cổ họng là vị hơi ngọt. Thì qua kinh nghiệm của mình sử dụng 4-5 tháng cả xuyến chi, cả ổ qua rừng và cả tía tô thì và mình gần như tuyệt đối không dùng thuốc nữa, thì mình đã giảm được
lượng gluco trong máu về mức bình thường, từ cái mức mà 19 chấm cao khủng khiếp đấy, về mức 5 chấm mấy, thì nói chung là tương đối ổn. Và bây giờ thì mình vẫn sử dụng thường xuyên, có ít hơn một chút, nhưng mà ổ qua rừng, xuyên chi và tía tô là ba cái loại rau, loại thảo dược mà mình dùng thường xuyên. Thì các bạn nào có biểu hiện triệu chứng hoặc là bệnh ở tuyếp 1, tuyếp 2, tiểu đường thì chúng ta cứ mạnh dạn sử dụng. Các bạn thử nghiệm ngay. Chúc các bạn thành công.